Xin chào các khán giả của Vietcetera đã quay trở lại với chương trình Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt ngày hôm nay. Mình là Ruby Nguyễn, là host của chương trình và chúng ta vô cùng vinh hạnh có được sự tham dự của một khách mời rất đặc biệt đến từ hiện tại đang ở Singapore nhưng mà thực ra là anh ấy sinh ra và lớn lên ở Việt Nam. Đó là anh Khôi Lê, là giám đốc mảng Business and Solution tại Facebook Singapore. Xin chào anh Khôi Lê ạ. Xin chào từ Việt Nam. Chào Ruby, rất là vui khi được có mặt ngày hôm nay cùng với Vietcetera và cùng với Ruby để có sự trao đổi ngày hôm nay. Và lý do tại sao mà Ruby mời anh Khôi tham dự chương trình ngày hôm nay bởi vì Ruby có biết là Group M và Facebook đã hợp tác làm một cái khảo sát rất là thú vị về những người dùng Internet tại các vùng nông thôn. Và đây là lần đầu tiên mà Ruby có cơ hội được đọc một cái khảo sát mà nó lại sâu sắc và nó có nhiều thông tin thú vị đến như vậy. Vì thế nào Ruby nhất định là phải nói chuyện được với anh Khôi để có thể tìm hiểu thêm về những thông tin này, và chắc chắn là anh Khôi sẽ là người mà có góc nhìn toàn diện nhất về những thông tin trong báo cáo này. Thì thực sự chia sẻ với anh Khôi là trước đây bản thân Ruby cũng xuất phát từ một vùng nông thôn, và cái sự biến đổi, Ruby sinh ra và lớn lên ở vùng ngoại thành ở Hải Phòng. Thì trong những cái năm vừa qua Ruby nhìn thấy một cái sự biến đổi vô cùng là lớn tại các vùng nông thôn, và ngày hôm nay thì mình cũng cảm thấy rất là vui khi mà thấy có cái sự quan tâm của những cái thương hiệu lớn, hay sự quan tâm của các doanh nghiệp và sự quan tâm của Facebook tới việc phát triển các cái hoạt động ở các vùng nông thôn nhiều hơn. Thì cũng chia sẻ cả một chút với anh Khôi về câu chuyện cá nhân như vậy. Ví dụ như là mẹ của Ruby hay là em gái của Ruby đi thì là người dùng Facebook gọi là một ngày dùng không biết bao nhiêu tiếng đồng hồ. Sau cuộc đối thoại của chúng ta ngày hôm nay á, mà cái chương trình này được phát sóng á, thì anh Khôi để ý hai cái người mà vào like đầu tiên sẽ là mẹ của Ruby và em gái của Ruby, thêm cả một cái tài khoản nữa là của cháu Ruby nữa. Đó là sẽ là có 3 người vào like đầu tiên. Và Facebook đã thay đổi cuộc sống của rất là nhiều người và khiến cho mọi người được kết nối nhiều hơn. Để đi vào cái chương trình, trước khi vào với cái sự chia sẻ của anh Khôi về chương trình báo cáo nông thôn này thì chắc là khán giả cũng sẽ tò mò muốn biết thêm một chút về anh Khôi. Anh có thể giới thiệu thêm về bản thân mình được không ạ? Rất vui, thứ nhất là rất là vui khi biết là Ruby có sự đồng cảm và chia sẻ về những cái công việc ở bên mình đang làm cho thị trường nông thôn một cách cụ thể. Và rất là cảm ơn là mẹ cháu của Ruby đã rất là ủng hộ Facebook. Thật sự là nếu mà chương trình này nó on air thì chắc chắn là bên nhà Khôi cũng như vậy. Mẹ Khôi cũng rất là một người sử dụng Facebook rất là thường xuyên. Thì quay lại câu hỏi của Ruby về khía cạnh là Khôi đúng không? Thì Khôi tham gia Facebook được hơn 4 năm. Tham gia Facebook thì cũng là một trong những người đầu tiên, người Việt đầu tiên phụ trách cái thị trường Facebook ở khía cạnh về business, về kinh doanh. Trước đó thì Khôi làm ở một cái lĩnh vực cũng hơi nó cũng không liên quan trực tiếp lắm, nó cũng về công nghệ nhưng mà là về lĩnh vực thanh toán. Thì Khôi dành một khoảng thời gian khá là dài làm trong lĩnh vực gọi là fintech, thanh toán, và trước đó là mình làm consulting. Một cái kiểu như là phân phát về bản thân mình thì Khôi rất là một người khá là quan tâm đến những thứ như coffee, do đó những thứ như là coffee chat, do đó thì nghe mà Ruby mời đến mình có cái câu chuyện ngày hôm nay thì mình rất là vui, thì rất là tiếc là mình không có một cái gọi là ngồi cùng nhau một ly coffee nhưng mà có thể làm virtual leader. Khôi rất là thích về coffee và đặc biệt là cà phê Việt Nam. Do đó thì ở đây những cái đặc biệt đến thời điểm mà mình làm việc ở nhà đấy thì mình vẫn pha cà phê, mình vẫn cố gắng enjoy những cái thứ mà ở Việt Nam, và rất là mong một ngày rất là nhanh có thể quay về Việt Nam, gặp mọi người và cụ thể là gặp Ruby và Vietcetera một ngày nào trực tiếp face to face. Vâng, chắc chắn rồi ạ. Ruby hy vọng có cơ hội được mời anh cà phê ở Sài Gòn. Và thế thì để mọi người không phải chờ đợi nữa về những cái thông tin rất thú vị về báo cáo của Facebook và Group M về những hành vi tiêu dùng của người dùng ở nông thôn, thì chắc là nhờ anh Khôi có thể chia sẻ một số cái ý chính hay là một số insight chính về báo cáo này được không ạ? Chắc chắn rồi. Thì trước khi thì cũng chia sẻ với Ruby một chút xíu là tại sao mình làm cái báo cáo này trước, đúng không? Thì năm vừa rồi thì Facebook mình có một cái sáng kiến gọi là Facebook vì Việt Nam, là Facebook for VN, Facebook for Việt Nam, là một cái sáng kiến mà mình tạo ra để giúp cho tất cả các cộng đồng mà Facebook đang hỗ trợ ở thị trường Việt Nam, từ những người dùng như Khôi hay là Ruby cho đến những cái doanh nghiệp rất là nhỏ, những doanh nghiệp rất là lớn, những cộng đồng phát triển developer hay là những cộng đồng liên quan đến chính phủ. Thì cái sáng kiến mà Facebook for Việt Nam thì có một cái phần rất là quan trọng là gọi là Facebook cho nên là phát triển nền kinh tế số. Thì trong cái phần đó thì năm vừa rồi Khôi bắt đầu suy nghĩ nhiều hơn là làm sao chúng ta có thể hỗ trợ những cái cộng đồng doanh nghiệp
để có thể phát triển mạnh hơn và tìm những cái nguồn khách hàng mới. Và đặc biệt là trong cái giai đoạn mà đại dịch ấy, thì mọi người đang gặp rất là nhiều khó khăn về chuyện phát triển kinh doanh. Thì cô nghĩ ngay đến cái chuyện là làm sao mình chuẩn bị sẵn tất cả mọi thứ, đến khi cái năm mà đại dịch nó vừa qua hoặc là, nó đã được kiềm chế thì mình có thể phát triển mạnh hơn. Thì một trong những cái điểm nghĩ tới ngay tức khắc đó là cái khu vực mà, gọi là, ngoại thành hay là nông thôn. Tự vì chính cái khu vực ngoại thành và nông thôn á, nó đang chiếm đến, 60%, 63%, tổng dân số Việt Nam Wow, và đóng góp 60% GDP của cả nước. Thì wow, dẫn đến câu chuyện nghĩa là thế nào? Có nghĩa là doanh nghiệp chắc chắn là sẽ nghĩ đến cái nhóm này, đúng hông? Đặc biệt khi những cái doanh nghiệp mà họ đã, gọi là, phát triển đã nhanh và mạnh ở những cái thị trường, gọi là, đô thị loại 1 ấy, thì dẫn đến cái sự cạnh tranh khốc liệt hơn. Tại vì, cái thị trường đó nó sẽ bão hòa, thì cái người tiêu dùng mới sẽ đến từ đâu? Sẽ chắc chắn phải đến từ thị trường ngoại thành hoặc là nông thôn. Và rõ ràng bên mình cũng thấy được là cái thu nhập, mà cái ngân sách mà những cái người ở thị trường nông thôn á, họ sẵn sàng để chi cho những cái hoạt động, ví dụ như mua những cái sản phẩm, hàng tiêu dùng nhanh FMCG, nó cũng đang tăng trưởng khá là tốt và tăng nhanh hơn những cái người ở đô thị loại 1, khá là nhiều. Do đó cô nghĩ đây là một cái cơ hội rất là quan trọng và một cái, ờ, công việc mà bên cô nghĩ là mình có, trách nhiệm phải giúp các doanh nghiệp, để làm cái này. Thì do đó bên Khôi cùng đồng hành với Group em, là trong cái chương trình mình gọi là Việt Nam Touchpoint 2020, là mình nghiên cứu về nhóm, người hành vi tiêu dùng và sử dụng các nền tảng media ở thị trường nông thôn ngoại thành. Thì cái nghiên cứu này thì, mình khảo sát hơn gần 5.000 người ở khoảng 30 tỉnh thành, đại diện cho vùng nông thôn và ngoại thành. Thì cái nghiên cứu này thì, bên Khôi cũng mong muốn là cùng với, Vietcetera để đem đến những cái, chia sẻ cho nhiều người biết đến hơn và hy vọng giúp cho mọi người có một cái kế hoạch kinh doanh hợp lý và để có thể phát triển kinh doanh, đặc biệt là phục hồi sau mùa đại dịch. wow, rất là thú vị ạ. Thế thì, có vẻ như đây là năm đầu tiên mà Facebook và Group em, đặt một cái sự quan tâm rất là lớn tới người dùng vùng nông thôn, đúng không anh? Hay là em nhầm ở việc này ạ? Mình không nói là mình sẽ tập cái việc quan tâm đến vùng nông thôn á, đó là một cái lúc nào nó cũng là một cái trọng tâm rồi. Như Khôi nói với Ruby ở trên, đó nghĩa là, người tiêu dùng doanh nghiệp lúc nào cũng muốn hướng tới những cái thị trường mới, phát triển kinh doanh mới, đúng hông? Và mình biết rất rõ là với thị trường nông thôn thì là một cái thị trường rất màu mỡ và ít được khai phá, thì đó là cái nơi, gọi là, cái source of growth, nghĩa là cái nơi, tăng trưởng sẽ đến. Tuy nhiên thì dĩ nhiên là để mà mình có một cái khả năng tiếp cận tốt hơn, hoặc là có thể làm được những cái hoạt động kinh doanh tốt hơn, thì nó đòi hỏi một số yếu tố liên quan đến cái hệ sinh thái, hoặc là những cái công cụ, cần thiết để cho doanh nghiệp làm việc chuyện đó. Thì cô nghĩ là cái năm ngoái thì, cái chuyện đại dịch á, nó vừa là một cái không may mà cũng là một cái yếu tố để thúc đẩy tất cả doanh nghiệp phải nghĩ khác đi, hoặc là tận dụng những sức mạnh mới, mà cô nói ở đây nghĩa là sức mạnh của công nghệ số. Công nghệ số nó giúp mình đi về nông thôn hoặc là ngoại thành nhanh hơn rất là nhiều và hiệu quả rất là nhiều. Đặc biệt mọi người đang tưởng tượng là chúng ta trong giai đoạn này rất là hạn chế di chuyển, đúng hông? Phát triển kênh phân phối sẽ rất là khó và trước giờ nó đã rất là khó rồi chứ không phải bây giờ nó mới khó, và nó cũng rất là tốn kém nữa. Nhưng bây giờ với sự tiếp cận của người dùng về digital nè, công cụ về digital đã có sẵn nè, và bây giờ mọi người có thể bắt đầu tập trung nhiều hơn vào chuyện đó. Do đó tại sao cô nghĩ Khôi, Facebook và Group em chúng tôi nghĩ là cái thời điểm này là một cái thời điểm rất là hợp lý, khi mình đang có những cái yếu tố nó đến cùng nhau một lúc để mà mọi người có thể, gọi là, làm tốt hơn, mạnh hơn để hỗ trợ cái cộng đồng, kiểu như, người dùng ở vùng nông thôn hoặc là ngoại thành. Thì con nghĩ đó là một cái sự phát triển, gọi là, nó, gọi là, một sự, gọi là, phát triển một cách rất là, tiến hóa rất là nhanh á. Nghĩa là Ừm. đặc biệt là sau cái chuyện mà đại dịch á, nó có một cái sự, gọi là, đột phá nhanh hơn, so với bình thường. Ừm. Ban nãy anh Khôi cũng có chia sẻ là, các doanh nghiệp mà chủ yếu là tập trung vào nhóm khách hàng thành thị á, thì họ sẽ gặp cái khó khăn, Ừm, khi mà tiếp cận vùng nông thôn. Bởi vì thứ nhất là trong những năm trước đây, đúng không? Có thể bây giờ thì có những cái sự biến đổi và chuyển mình rất là khác biệt rồi. Mà trong một vài năm trước đây thì vẫn có những cái cản trở nhất định như là, về mặt logistics này, rồi về mặt truyền thông này. ừm. Thì, với cái nghiên cứu của Group em và Facebook, vừa mới tung ra, thì điều gì là cái điều mà một cái bước chuyển mình mới, một cái sự thay đổi mới mà các doanh nghiệp, Ừm. trước đây họ gặp rất nhiều rào cản để tiếp cận vùng nông thôn, bây giờ họ có thể bắt đầu lên chiến lược và lên kế hoạch để có thể tiếp cận được nhóm khách hàng này ạ? Ờ, Trước khi mình để cô chia sẻ cụ thể về cái đó thì cô nghĩ là mình sẽ bắt đầu với một thứ là chắc là khi Ruby mà làm về kinh doanh hay là mọi người nói chuyện với những cái bạn làm doanh nghiệp á,
Thì cô cũng có biết là sẽ rất là nhiều người có một số những cái, gọi là, ý kiến hay là như sau. Thứ nhất là mình hay gọi là myth á, có nghĩa là, thứ nhất mọi người hay nghĩ là người ở trong thôn chắc là họ sẽ không lên mạng nhiều đâu chẳng hạn, hoặc là họ sẽ vẫn dành phần chính thời gian là xem ti chẳng hạn để tiếp cận những thông tin mới. Đó là cái hay gọi là cái myth thứ nhất. Cái myth thứ hai mà cô hay thấy ở thị trường nông thôn hay là ngoại thành á, thì là mọi người sẽ suy nghĩ là, người ở nông thôn chắc là sẽ không biết sử dụng những cái sản phẩm công nghệ hay là những cái sản phẩm kỹ thuật số đâu. Tại vì, họ ít có sự tiếp cận, họ sẽ không làm những cái đó thì, có lẽ là nó chưa có hợp lý cho những cái nhóm thị trường nông thôn hoặc là ngoại thành này. Và cái yếu tố cuối cùng mà mọi người hay nghĩ là những người nông thôn sẽ không mua hàng online đâu, họ sẽ không mua hàng, trực tuyến đâu, sẽ rất ít, sẽ rất là hiếm luôn. Đại loại như vậy thì bên Khôi cũng làm cái nghiên cứu này, cũng cố gắng tìm hiểu rất là kỹ liệu đó là sự thật hay là nó đã thay đổi rồi. Thì, bên Khôi và Group Em phát hiện ra một số thứ rất là thú vị như sau. Với cái yếu tố thứ nhất là yếu tố là, người ở, ngoại thành hay là nông thôn á, là xem ti là chính chứ không phải là internet. Nhưng mà thật sự cái con số mà chúng Khôi nhận được là rất là ấn tượng. Lần đầu tiên mà chúng ta có thấy được là số lượng người sử dụng internet đã vượt qua số lượng người xem ti vi. Wow! Mà cụ thể là, 9 người trên 10 người mà chúng tôi khảo sát á, thì đều cho rằng là họ đều tiếp cận, internet, là người sử dụng internet, là 91%, trong khi đó là chỉ có khoảng 86-87% người được khảo sát là cho rằng là họ là người xem ti là chính. Và mọi người thấy là đây là một cái sự chuyển mình rất là đặc biệt, có nghĩa là for the very first time, nghĩa là trong cái lần đầu tiên và lần duy nhất mà chúng ta thấy được là internet đã vượt qua ti là cái kênh thông tin chính cho người dùng ở nông thôn. Và còn một cái yếu tố còn wow hơn nữa là thời gian, người ở nông thôn mà họ sử dụng internet á, còn khá là cao nữa. Theo khảo sát mà chúng tôi cho thấy á, thì họ sử dụng internet vào khoảng 2 tiếng 30 phút, so với ti thì chỉ khoảng 1 tiếng 30 phút thôi. Thì đó là một cái sự khá là lớn, khác biệt rất là lớn về cái thời gian mà người, ở nông thôn đang, gọi là, tiếp cận đến những cái công cụ về media, truyền thống và so với những công cụ về digital, internet. Đó là một cái sự mà con nghĩ là mọi người, đặc biệt là những cộng đồng doanh nghiệp sẽ phải nghĩ lại rất là nhiều. Và chính về cái câu chuyện là người tiêu dùng ở nông thôn bây giờ đã on internet rồi và họ sử dụng internet là chính. Và ngoài ra thì có một cái cũng rất là thú vị là khi mà mình sẽ quan tâm đến là họ lên mạng nhiều như vậy thì họ sẽ làm gì? Thì cái khảo sát họ cho thấy rất là rõ là, hầu như là, 9 trên 10 người họ đều lên mạng để tham gia vào những cái mạng xã hội để bắt đầu chia sẻ, để kết nối và tìm kiếm thông tin. Và rất là may mắn, cũng là một cái trách nhiệm khá là lớn của Facebook nữa là hầu như là tất cả những cái bạn mà lên mạng xã hội đều là người sử dụng của Facebook, là 97% của những cái, người sử dụng ở nông thôn là người sử dụng Facebook. Thì đó cũng là một cái trách nhiệm của Facebook của chúng tôi là sẽ phải, đồng hành với họ nhiều hơn và giúp đỡ cho họ nhiều hơn. Và quay lại cái điểm số 2 mà hồi nãy con có nói đó, thì những người tiêu dùng ở, nông thôn, liệu họ có biết cách sử dụng cái công cụ internet hay không? Hay là những công cụ số hay không? Thì câu trả lời rất đơn giản, chắc chắn là có, và họ sử dụng rất là nhiều thứ. Không chỉ là đơn giản là lên mạng xã hội nhé, họ sẽ còn lên mạng xem, demo sản phẩm thông qua live shopping nè, họ lên, mạng xã hội xem video trực tuyến, họ lên xem những thông tin đánh giá khách hàng trên mạng xã hội. Và có một cái, yếu tố mà chúng tôi rất là tự hào và cũng là rất là vui khi thấy được là, cách đây khoảng 2 năm khi chúng tôi đưa ra cái nền tảng là Facebook Watch, có những cái video giải trí cho người tiêu dùng ấy, thì, gần đây khi chúng tôi khảo sát cái thị trường nông thôn á, thì, nền tảng đó đã trở thành một trong 2 cái nền tảng video giải trí hàng đầu tại thị trường nông thôn. Và cứ 1 trên 2 người đều cho rằng là Facebook Watch là cái nơi mà họ sẽ đến đầu tiên để cần tìm đến những cái video. Thì con nghĩ là cái đó cho thấy được là cái người sử dụng, internet ở thị trường nông thôn hoặc là ngoại thành á, họ cũng đã rất là, gọi là, tân tiến rồi, họ tiếp cận với những thứ mới rất là nhanh và họ sử dụng rất là, gọi là, rất là nhiều mục tiêu khác nhau, và họ sẽ không còn cái cách, gọi là, sử dụng đơn sơ như mọi người hay nghĩ. Và cái yếu tố cuối cùng cũng là một cái mà bên Khôi nghĩ là cũng là một cái, gọi là, một cái learning rất là lớn, không chỉ phải cho bên Khôi mà cho cả những cộng đồng doanh nghiệp á, là người tiêu dùng ở nông thôn hay là ngoại thành á, họ bắt đầu sử dụng, internet để mua hàng online ngày càng nhiều hơn, rất là nhiều. Và cô thấy được là cái nhu cầu này nó càng lớn hơn về khía cạnh là do cái hoạt động như cô nói về đại dịch đấy.
thì dẫn đến cái việc mà mọi người phải mua hàng online trở thành một cái yếu tố đôi khi nó không phải là option nữa, mà là mọi người phải mua. Bắt buộc. Và thứ hai nữa là với cái chuyện mua hàng online á, nó có giúp cho những người, đặc biệt những người ở người ngoại thành hay là nông thôn á, họ tiếp cận đến cái nguồn hàng dồi dào rất là nhiều. Thí dụ Ruby cũng nghĩ, đúng không? Mình khi mình ở một cái vùng ngoại thành, đúng không? Thì mình cũng không thể nào dễ mà kiếm được những cái loại hàng mà mình mong muốn. Mình có thể ra cái chợ tỉnh hay là cái chợ ở cái xóm hay là cái thôn trấn, nó cũng chỉ có một số lượng mặt hàng nhất định thôi. Nhưng bây giờ chính vì online nó giúp cho mọi người có một cái sự chọn lựa nhiều hơn rất là nhiều, và cái khả năng tiếp cận rất là đơn giản. Thì cô nghĩ đó là một cái yếu tố rất là lớn để giúp cho người dùng ở nông thôn có thể tiếp cận và mua hàng online. Và rõ ràng cái câu chuyện mà cô nói ở phía trên về cái chuyện sử dụng internet, sử dụng mạng xã hội á, đó là một cái yếu tố cũng rất là lớn. Tại vì bây giờ cái khả năng tiếp cận, biết về sản phẩm, biết về những cái thương hiệu, trước mọi người phải lên thành phố mới thấy được cái đó. Bây giờ mọi người ở nhà vẫn thấy được, ở thành thị, ở nông thôn vẫn thấy được. Thì nó giúp đến mọi người dễ dàng hơn trong cái việc là mua hàng online. Và cũng là một cái sự thành công rất là lớn của những cái doanh nghiệp gọi là sàn thương mại điện tử, e-commerce. Thì họ cũng đã bắt đầu tiếp cận nhiều hơn với những đối tượng gọi là ở ngoại thành, thì để giúp cho mọi người có nhiều sự lựa chọn hơn. Thì đó là 3 cái ý chính của cái mà con nghĩ là nó rất là quan trọng, và nó gọi là thay đổi cái cục diện khi mọi người nghĩ về khía cạnh là người sử dụng, người tiêu dùng ở ngoại thành hay là nông thôn. Cảm ơn anh Khôi đã chia sẻ và đã debunk tức là đã làm sáng tỏ ra những cái hiểu nhầm của mọi người về khách hàng, những người dùng nông thôn. Trong lúc mà anh Khôi chia sẻ thì thực ra là em cũng nghĩ tới câu chuyện, ví dụ như ban đầu em có nói là em gái em vẫn đang sống ở vùng ngoại thành, ở ngoài Hải Phòng, thì cứ thỉnh thoảng bạn ấy lại gửi cho em một vài tấm hình, kêu là vừa mua được cái này nè, hay em hỏi mua ở đâu, hóa ra mua từ Sài Gòn, mua từ Sài Gòn về Hải Phòng. Xong rồi thỉnh thoảng lại thấy bạn ấy bán hàng, thậm chí bạn bán hàng online, bạn bán hàng từ nhà bạn ấy, xong bạn bán hàng cho những người những tỉnh khác nữa. Thì đúng là cái sự thay đổi của internet và sự thay đổi của mạng xã hội đã giúp cho cuộc sống của những người nông thôn có những cái màu sắc rất là mới, và có những cơ hội rất là mới, cũng có cơ hội để tiếp cận tới những sản phẩm dịch vụ hay là những cái thông tin rộng rãi hơn. Ban anh Khôi, tức là em nghĩ là tới thời điểm này thì các cái doanh nghiệp mà muốn mở rộng thị trường không thể bỏ qua được cái cơ hội ở vùng nông thôn nữa rồi. Trước đây thì mình có thể nghĩ là nó có một số rào cản về mặt logistics, có thể rào cản về truyền thông, có thể rào cản về sức mua, nhưng mà tất cả những rào cản đó thì đã được phá hủy hoặc là đã được giải quyết bằng những con số ban nãy anh Khôi có chia sẻ. Giả sử như số lượng người sử dụng internet bây giờ còn cao hơn là người coi TV này, thì không thể bỏ qua được cái đó, mà trong khi chi phí quảng cáo ở trên internet thì nó có thể rẻ hơn rất là nhiều so với chi phí quảng cáo trên TV. Cái thứ hai nữa là nhóm người dùng nông thôn, cái sức mua cũng đang tăng lên, thậm chí còn tăng lên nhanh hơn cả nhóm người dùng ở thành thị. Và cái thứ ba anh Khôi vừa chia sẻ đó là cái lượng người dùng ở internet ở nông thôn, cái tổng GDP mà họ đóng góp vào trong cái GDP của Việt Nam còn cao hơn cả GDP của các người dùng ở vùng thành thị nữa. Thì có lẽ là các doanh nghiệp muốn phát triển sẽ không thể là bỏ qua được cơ hội này. Và Facebook thì có một cái hệ sinh thái rất là lớn trên toàn quốc, và chắc chắn là sẽ cũng ở các vùng nông thôn nữa, chiếm tới hơn 50 triệu người dùng, đúng không anh? Ở các vùng nông thôn ạ? Thì chắc chắn thì cái con số thì chắc chắn là nền tảng Facebook của Facebook thì mình nói Facebook thì cũng chỉ là có nhiều thứ nữa. Thì mình có Facebook, mình có Messenger, mình có Instagram. Thì cái nền tảng của mình thì hiện tại đang giúp rất là nhiều cho hầu như là những các bạn đang có internet đều có khả năng sử dụng những nền tảng của Facebook. Và do đó thì cô nghĩ đó chính là lý do mà cô nghĩ là chúng tôi đang có một cái trách nhiệm khá là lớn để bắt đầu tiếp tục hỗ trợ những cái cộng đồng này và mang lại sự kết nối giữa cộng đồng này với doanh nghiệp, với những nhà phát triển khác nhau. Thì chắc chắn là như vậy. Nghe những chia sẻ của anh Khôi về những nghiên cứu cũng như những thông tin về hành vi tiêu dùng của người khách hàng ở các vùng nông thôn và ngoại thành, thì nếu mà nhìn từ góc độ của một người lãnh đạo doanh nghiệp thì Ruby nghĩ là mình không thể bỏ qua cơ hội này nữa rồi. Mình sẽ cần phải làm kế hoạch và lên cái chiến lược cho bước tiếp theo để phát triển cái công việc kinh doanh của mình. Thế thì đại diện cho doanh nghiệp, Ruby muốn hỏi anh Khôi là tại sao Facebook lại là lựa chọn hàng đầu cho doanh nghiệp nếu như họ muốn tiếp cận và chiến thắng tại thị trường nông thôn và ngoại thành? Rất cảm ơn câu hỏi của Ruby. Thì cô nghĩ là việc đầu tiên mà cô nghĩ là doanh nghiệp lúc nào cũng sẽ quan tâm đến là liệu tôi sẽ tiếp cận được cái nhóm khách hàng mục tiêu của mình ở đâu và như thế nào là hiệu quả nhất. Thì đầu tiên thì cô nghĩ là với nền tảng của Facebook như cô vừa chia sẻ với Ruby ở trên ấy,
thì hầu như tất cả 97% người đang sử dụng internet ở thị trường nông thôn hay là ngoại thành đều sử dụng mạng xã hội, và đó chính là Facebook. Chính là cái mà đầu tiên là trả lời được câu hỏi đầu tiên là liệu doanh nghiệp có thể tiếp cận được đến người dùng nông thôn hay không? Thì câu trả lời là có. Tại vì hầu như tất cả những người sử dụng internet ở thị trường nông thôn đều sử dụng Facebook. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai nghĩa là về doanh nghiệp họ cũng quan tâm tới như là ok, sử dụng rồi thì nhưng mà liệu họ có gọi là engage, hay là họ kiểu có dành nhiều thời gian cho cái đó hay không? Thì câu trả lời vẫn là có. Tại vì mọi người có chia sẻ ở trên đó, cô thấy là mọi người có chia sẻ là thời gian người ta sử dụng internet á, hiện tại bây giờ là gần 2 tiếng 30 phút, so với TV chỉ là 1 tiếng 30 phút. Thì phần lớn thời gian đã dành cho mạng xã hội. Thì chính về câu chuyện đó có nghĩa là người ta sử dụng số lượng người có thể tiếp cận đã cao rồi, và cái khả năng tiếp cận họ càng cao hơn thì họ sử dụng nhiều hơn, thì khả năng cái doanh nghiệp mình có thể tiếp cận với họ càng dễ hơn. Thì đó là một cái nguyên lý rất là đơn giản, nhưng mình lúc nào cũng muốn càng gần và tiếp cận người tiêu dùng ở đâu thì mình ở đó. Nó giống như vậy, thì người tiêu dùng ở đâu thì mình sẽ ở đó. Thì đó là cái yếu tố đầu tiên mà tôi nghĩ là cái nền tảng Facebook có thể giúp cho các doanh nghiệp về chuyện đó. Thứ hai, cái nền tảng của Facebook của kênh Khôi thì nó có một cái hệ sinh thái rộng hơn cái Facebook, gọi là cái Facebook xanh mọi người. Cái Facebook mà mọi người đang xài, mình còn có Messenger, mình có Instagram. Thì những cái cộng đồng đó nó có thể bổ trợ cho nhau. Có thí dụ như chẳng hạn như là khi mà doanh nghiệp tiếp cận với người tiêu dùng thông qua Facebook chẳng hạn, để đưa cái thương hiệu của mình đến, cái sản phẩm mới của mình đến người tiêu dùng, thì mình cũng có một cái cơ hội là khuyến khích người ta có thể là trao đổi với mình trực tiếp qua Messenger, để hỏi thử là thí dụ như Ruby muốn tìm hiểu về sản phẩm A đấy, thì liệu hỏi là sản phẩm này có dành cho tôi hay không, mình mua ở đâu chẳng hạn, thì mình có thể thông qua Messenger để hỏi trực tiếp người doanh nghiệp đấy là liệu như thế nào, quan tâm nhiều hơn. Và thông qua đó chính là cái cơ hội để doanh nghiệp có thể khuyến khích người dùng chia sẻ thêm thông tin và đưa họ đến gần với sản phẩm của mình hơn. Và gần đây thì mọi người cũng biết rất rõ là với những cái sự hợp tác rất là lớn giữa bên Facebook và những cái nền tảng e-commerce, những cái sàn thương mại điện tử đấy, thì người tiêu dùng có thể bắt đầu luôn với câu chuyện là tìm hiểu về sản phẩm, được tư vấn về sản phẩm và có thể mua luôn sản phẩm thông qua những cái mạng cái chương trang thương mại điện tử, hoặc là mua trực tiếp với người bán thông qua những cái sắp xếp bên ngoài. Thì đó là có thấy là một cái yếu tố rất là quan trọng, và hầu như tất cả doanh nghiệp nào cũng sẽ quan tâm đến chuyện đó. Giống như một cái phiểu marketing ấy, mọi người muốn tăng nhận diện thương hiệu, đưa sản phẩm mới đến, muốn thuyết phục người ta đến với sản phẩm mình nhiều hơn, và cuối cùng là bán hàng. Thì hiện tại Facebook và nền tảng overall của Facebook, Messenger, Facebook và Instagram đang có thể cung cấp được những cái giải pháp đó cho cộng đồng doanh nghiệp. Và có một cái cũng rất là quan tâm, có thể chia sẻ thêm nữa là đặc biệt với những cái công cụ mà về digital hay là Facebook á, mình có khả năng gọi là giúp những doanh nghiệp đó tập trung vào những cái khu vực mà họ quan tâm nhất. Có thí dụ như là sẽ có những doanh nghiệp họ sản phẩm không phải là do sản phẩm, mà là do là khả năng sản xuất chẳng hạn, hoặc là cái hệ thống phân phối như thế nào đó, họ chỉ muốn tập trung vào một cái khu vực nào đó ở trên toàn quốc thôi. Thì thường khi mà mình chạy những cái phương tiện truyền thông gọi là traditional á, thì đôi khi nó sẽ có những cái khó khăn trong cái việc là tập trung đến cái khu vực đó. Nhưng mà ở những khía cạnh như của digital chẳng hạn, mọi người rất là đơn giản, và cụ thể là Facebook, mọi người rất là đơn giản, lên cái nền tảng Facebook, mọi người chọn cái khu vực đấy, tập trung vào đó, đưa cái thông điệp trực tiếp và cụ thể dành riêng cho khu vực đó. Thí dụ như bây giờ Ruby làm một cái chương trình dành riêng cho Hải Phòng chẳng hạn, thì Ruby biết rất rõ là người Hải Phòng thích gì chẳng hạn, đúng không? Ruby có thể target cụ thể đến cái nhóm đó thôi, và cái thông điệp của mình nó sẽ rất rõ ràng là người Hải Phòng sẽ thích cái này cái kia, thì mình sẽ rất là ràng, và cái khả năng người ta mua hàng, người Hải Phòng thì không lòng vòng. đúng rồi, thì người ta sẽ rất rõ ràng mua cái sản phẩm mình và quan tâm nhiều hơn. Thì đó là cái một cái gọi là cái magic ấy. Thì hồi xưa nếu mọi người làm marketing, mọi người sẽ cảm thấy cái đó rất là khó, mà bây giờ mình phải làm chuyện đó được. Và mọi người nghĩ tưởng là mình có thể chạy 10 cái chương trình khác nhau ở 10 vùng miền khác nhau trên Việt Nam, với 10 cái câu chuyện khác nhau dành riêng cho khu vực đó. Thì đó là một cái sự rất là thay đổi rất là lớn. Đó là những cái yếu tố chính mà cô nghĩ là Facebook có thể giúp cho các doanh nghiệp ở bất kỳ một cái gọi là cái size như thế nào, doanh nghiệp nhỏ, vừa và lớn đều có thể tận dụng được những cái sức mạnh và những cái công cụ mà nền tảng Facebook đang đưa đến cho thị trường Việt Nam.
Ruby vẫn tiếp tục đại diện cho các doanh nghiệp, và đặc biệt là những doanh nghiệp mà đã có được một cái sự thành công nhất định ở thành thị rồi, nhưng mà chưa mở rộng được thành công ở thị trường nông thôn và ngoại thành. Thì làm thế nào để mình có thể chuẩn bị và thích nghi với nhóm khách hàng này? Và hy vọng để trả lời câu hỏi này thì có thể được nghe một câu chuyện, một cái case study của một thương hiệu hay một doanh nghiệp thành công trong hoạt động mở rộng thị trường tới nhóm khách hàng nông thôn từ phía anh Khôi. Chắc chắn rồi. Cảm ơn Ruby. Thì chắc mình sẽ trả lời thành 2 phần. Phần đầu tiên là dựa trên những cái khảo sát và những cái kinh nghiệm của mình làm việc với những doanh nghiệp ở Việt Nam. Mình thấy là các bạn có thể làm một số thứ như sau để bắt đầu phát triển kinh doanh của mình ở thị trường ngoại thành hay nông thôn. Thì cái mà con nghĩ quan trọng nhất là mình chắc chắn phải định vị được cái thị trường nào là thị trường mình bắt buộc phải đi vào. Thị trường nào mà bắt buộc mình chắc chắn phải thắng, hoặc là mình phải có một cái độ nhận diện nhất định, hoặc là cái thị phần nhất định. Và mình sẽ phải có những cái câu chuyện rất cụ thể cho cái thị trường đó. Như hồi nãy cái ví dụ mà mình nói với Ruby về Hải Phòng chẳng hạn. Thực sự nếu doanh nghiệp mình bắt buộc phải thắng ở Hải Phòng vì mình tin những sản phẩm mình đặc biệt rất là tốt cho thị trường đó, thì mình chắc chắn phải xây dựng một cái chương trình dành riêng cho khu vực đó. Còn nếu mình có thể muốn có một cái scale lớn hơn thì mình có thể dành cho khu vực Đông Bắc Bộ chẳng hạn, hay là như vậy thì mình sẽ có những cái gì vậy. Và quan trọng nhất là mình sẽ phải có một cái chương trình được thiết kế dành riêng cho họ. Chứ nếu không mình sẽ dành một cái mình sẽ rất là nhiều doanh nghiệp họ hay làm một cái mà con nghĩ là nó vẫn chưa được tối ưu nhất, có nghĩa là mình chạy một cái chương trình gọi là nationwide, cả nước. Thì đúng là những sản phẩm thì nó là ai cũng xài được, nhưng mà mỗi một người ở một cái vùng miền, cách tiếp cận họ sẽ khác nhau, cái cách họ nhận cái thông tin nó sẽ khác nhau, cái cách họ xử lý và cách họ gọi là họ kết nối với cái thương hiệu nó cũng khác nhau. Thế đó, con nghĩ là nếu mình thực sự có sự quan tâm đúng mức về thị trường nông thôn thì mình sẽ phải có những cái thông điệp khác nhau cho những cái khu vực đấy. Thì cái đó là cái mà con nghĩ rất rất là quan trọng cho doanh nghiệp cần phải nghĩ. Nếu chúng ta có một quan tâm thì chúng ta phải có sự thiết kế và dành đúng mức cho nó. Chứ nếu không mình sẽ rơi vào một cái câu chuyện là mình chạy toàn quốc. Thì nếu như vậy thì thông thường như vậy thì đa phần mình sẽ phải đổ dồn về ngược lại với những thành thị lớn nữa. Tại vì thì đa phần là sức mua ở đó nó khá lớn và cái cách tiếp cận ở đó nó cũng sẽ đơn giản hơn. Thì thường mọi người sẽ nghĩ như vậy, thì đa phần những công ty cũng sẽ ở thành phố lớn nữa. Thì nó sẽ dẫn đến rất là nhiều thứ tập trung như vậy. Thì đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai thì con nghĩ là doanh nghiệp cần phải bắt đầu tiếp cận nhiều hơn với những cái công cụ mới. Tại vì như cô nói có một cái gọi là một cái myth và cô share với trước, mọi người hay nghĩ là người ở nông thôn họ cũng sẽ không giỏi trong việc sử dụng cái công nghệ, hay là họ không biết sử dụng những cái công nghệ digital đâu, nhưng mà thực sự họ có. Thí dụ như là có những cái làn sóng mà bây giờ họ chắc chắn như doanh nghiệp, những người tiêu dùng ở nông thôn họ muốn trao đổi với doanh nghiệp một cách trực tiếp. Họ muốn hỏi là cái hàng đó có hay không, cái lợi ích là gì, thì liệu mình đã có sẵn sàng để có thể có cái câu trả lời, có cuộc hội thoại 1-1 như vậy hay không. Và để làm được chuyện đó thì tận dụng những cái nền tảng như thế nào, như Messenger như mà cô chưa chia sẻ đó, rất là nhiều doanh nghiệp đang sử dụng cái nền tảng Messenger để có cái sự trao đổi trực tiếp, thu thập thông tin của khách hàng, tìm hiểu feedback từ khách hàng và cho họ những cái thông tin hợp lý. Và ngược lại là những cái thứ mà gọi là mới hơn như bây giờ, chẳng hạn như là live shopping, như là mình livestream, mình chia sẻ những cái demo cho khách hàng biết nhiều hơn. Đặc biệt là những người ở nông thôn khi họ rất là quan tâm đến cái chuyện là kiểu như người thật việc thật chẳng hạn. Thì đó là những cái xu hướng mà mình sẽ phải nắm bắt ở khía cạnh doanh nghiệp để có sự tiếp cận mà nó hợp lý nhất. Và bây giờ như Khôi nói đó, những công cụ nó khá là đơn giản, nó không phải là quá phức tạp và mình có thể bắt đầu được ngay. Và cuối cùng mà con nghĩ doanh nghiệp bây giờ có thể nghĩ một cách thoáng hơn về khía cạnh là hợp tác để thành công ở thành thị. Thì như Khôi nói ban đầu rất là nhiều doanh nghiệp nghĩ về nông thôn là một cái câu hỏi rất là lớn, đau đầu về chuyện logistics, về chuyện phân phối. Nhưng bây giờ mọi người liệu có thể nghĩ là những cái thứ ví dụ như là tại sao mình không cùng hợp tác với những cái sàn thương mại điện tử như là Tiki, Sen Đỏ, Shopee, Lazada chẳng hạn, để bắt đầu thay vì là họ là cái kênh bán hàng của mình sẽ là cái người quảng bá sản phẩm của mình đến cái khu vực nông thôn đó, mình tư vấn cho người tiêu dùng mua cái tìm đến sản phẩm của mình, và cái nơi cuối cùng bán hàng sẽ là những cái mạng cái sàn thương mại điện tử đó. Và những cái công cụ mà Facebook đang có sẵn rồi. Bên Facebook vừa rồi chúng tôi có một cái giải pháp rất là thành công, đó là chúng tôi kết hợp được với giữa dạng nhãn hàng cùng với những cái sàn thương mại điện tử và có một cái hợp tác 3 bên để mà cái nhãn hàng có thể chạy quảng cáo hoặc là những cái chương trình kết hợp với cái sàn thương mại điện tử. Có nghĩa là khi người ta nhấn vào cái quảng cáo đó thì họ có thể thẳng vào cái sàn thương mại điện tử để mua cái món hàng đó luôn. Thì nó sẽ giúp cho mọi người dễ dàng hơn trong cái câu chuyện. Thế thì rất là tiện lợi. Thì rất là dễ dàng. Thì con nghĩ đó là cái yếu tố thứ ba, nghĩa là mình sẽ phải cởi mở hơn trong chuyện hợp tác.
không nhất thiết là mọi thứ mình phải phải làm, mà hợp tác cùng nhau làm những thứ đó. Thì con nghĩ đó là những cái công việc mà con nghĩ doanh nghiệp sẽ phải suy nghĩ nhiều hơn, và con nghĩ là phải đi nhanh hơn. Tại vì đặc biệt những cái thị trường như thế này thì mình không nhanh thì mình sẽ mất cái lợi thế của người đi đầu. Và những cái công cụ của digital thì nó khá là dễ, và mọi người sẽ dễ tham gia hơn rất là nhiều so với những cái công cụ truyền thống như hồi xưa, như TV hay là quảng cáo ngoài trời. Đó là cái phần thứ nhất mà Khôi chia trả lời. Sorry với Ruby là nó hơi dài một tí cho cái tư vấn cho doanh nghiệp. Không ạ, dài nhưng rất đầy đủ và rất thú vị ạ. Liên quan về một cái gọi là một cái case study đó, thì Khôi nghĩ là có một cái dự án gần đây mà Khôi nhớ gần đây thôi, nghĩa là cái dự án của Nestle Maggi. Thì trong cái chương trình gần đây họ làm cái chương trình gọi là kỷ niệm 85 năm thành lập vào năm 2020 ấy, thì họ có chạy một cái chương trình cho Maggi và cũng tiếp cận cả thành thị lẫn nông thôn, nhưng mà có một cái sự tập trung khá là lớn ở những cái thị trường gọi là ngoại thành trong cái chương trình đấy. Thì họ cũng không sử dụng quá nhiều những cái gọi là những cái giải pháp quá phức tạp hoặc là những giải pháp quá cầu kỳ. Họ chỉ sử dụng những cái giải pháp như là sử dụng video ngắn nhưng mà nội dung rất rõ ràng và chân thật. Và những video không ngắn đây nghĩa là đâu đó khoảng 6 giây cho đến 15 giây, và tận dụng cái sức mạnh của nền tảng Facebook để tiếp cận những cái đối tượng ở thị trường thành thị, ở những thị trường mà ngoại thành hoặc là nông thôn một cách trực tiếp, với cái câu nói ban đầu đó, nghĩa là tiếp cận nhiều và tiếp cận một cách hợp lý với những cái đối tượng đó. Và kết quả thì thực sự là rất là thành công cho họ. Thì cái đầu tiên mà ở bên mà Nestle và cái agency của họ thời điểm đó là Zenith, thì họ thấy được một cái yếu tố rất là thú vị, có nghĩa là khi mà sử dụng nền tảng của Facebook tiếp cận ở nông thôn á, họ có thể tìm thêm được khoảng 15% cái nhóm đối tượng mà trước giờ họ chỉ tiếp cận được với TV thôi. Thì bây giờ họ có thêm 15% đó, thì những người này là họ không xài TV nữa, bây giờ họ đa phần là họ xài internet. Thì cái đó là cái rất là thú vị, có nghĩa là lúc nào doanh nghiệp cũng muốn tìm thêm những cái khách hàng tiềm năng của mình thông qua những cái kênh media khác nhau. Đó là cái thứ nhất. Ngoài ra thì Facebook cũng là cái kênh mà họ thấy được là có hiệu quả cao nhất trong cái việc là nâng cao cái nhận diện thương hiệu. Thì Facebook đóng vai trò là 32% trong cái việc phát triển cái nhận diện thương hiệu của Nestle Maggi cho cái campaign đó vào năm vừa rồi. Thì cô nghĩ đó là những cái bước đầu tiên của những doanh nghiệp rất là lớn đầu ngành để đi về phía nông thôn theo một cái như cô nói đó. Họ không cần phải quá phức tạp, chỉ là bắt đầu tìm hiểu thêm và bắt đầu thử nghiệm những cái giải pháp này, và cô nghĩ là đã có đem lại cho họ những cái bước đầu thành công khá là tốt. Và cô nghĩ là những doanh nghiệp còn lại có thể tìm hiểu thêm và bắt đầu. Cô nghĩ là quan trọng nhất là phải bắt đầu thử thôi, chứ nếu không mình sẽ không biết được. Cảm ơn anh Khôi đã có những lời khuyên rất là hữu ích và thực tế cho những doanh nghiệp muốn mở rộng tới các thị trường ở nông thôn và ngoại thành. Và tốc độ cũng rất là quan trọng như anh Khôi nói, đúng không ạ? Phải làm nhanh, bởi vì là sau buổi này chắc là có thể rất nhiều người cũng sẽ lên kế hoạch để mở rộng thị trường rồi. Nếu mà không làm nhanh thì cũng sẽ không kịp. Trước khi kết thúc với chương trình thì hy vọng được hỏi anh Khôi một câu hỏi mà không có liên quan lắm tới vùng nông thôn, mà một câu hỏi rộng hơn. Đó là tầm nhìn về kế hoạch của Facebook đối với thị trường Việt Nam nói chung trong những năm tới như thế nào ạ? Rất cảm ơn Ruby. Cũng là một cái cơ hội để cho Khôi chia sẻ chút xíu rộng hơn về Facebook. Thì như Khôi chia sẻ ngay ban đầu á, thì Facebook năm vừa rồi mình có cái phát động với chương trình Facebook vì Việt Nam hay là Facebook for Vietnam. Nó cũng trải dài với rất là nhiều những cái trụ cột chính. Mà năm nay bên Khôi sẽ vẫn tiếp tục cái chương trình đó, và đó là một cái chương trình mà bên Khôi nghĩ đó là một cái chương trình trong những năm sắp tới luôn. Và rất là rõ ràng chúng tôi rất là muốn hỗ trợ từng cái nhóm cộng đồng mà chúng tôi đang làm việc. Như Khôi nói ban đầu, chúng ta có cái cộng đồng là người dùng, Khôi, Ruby với tất cả những người ở đây. Chúng ta có cộng đồng doanh nghiệp, chúng ta có những cộng đồng những nhà phát triển, những cái startup, và chúng ta có những cộng đồng là những cái nhà quản lý vĩ mô cho nhà nước chẳng hạn. Thì chúng ta sẽ có những cái chương trình như vậy để hỗ trợ. Thì năm nay có bên Khôi vẫn tiếp tục chương trình đấy với có hai cái focus rất là chính. Một là dành cho cộng đồng người dùng. Thì cộng đồng người dùng của Khôi sẽ làm rất là nhiều thứ liên quan đến chuyện hỗ trợ người dùng có thể sử dụng mạng xã hội an toàn hơn, một cách gọi là như thế nào ta? Một cách gọi là an toàn và văn minh hơn là cái thứ nhất. Cái thứ hai là chúng tôi sẽ bắt đầu hỗ trợ nhiều hơn cho cộng đồng nữ doanh nhân, hoặc là những cái người những bạn nữ phát triển doanh nghiệp, là những cái bạn mà
những bạn nữ đang có những cái mom and pop shop, mình rất là muốn làm những chuyện đó, hoặc là cổ động hơn về cái chuyện là những bạn nữ tham gia vào việc lãnh đạo. Thì đó là những cái dự án mà bên Khôi đang sẽ làm. Vừa rồi bên Khôi vừa có tung ra cái gọi là cái phần đầu tiên của chương trình đó, gọi là She for Việt Nam. Đó là cái bước đầu tiên, và chắc sẽ trong năm nay mình sẽ còn những cái bước tiếp theo nữa cho những cái nhóm, cho cái chương trình này. Và rõ ràng với cái Facebook là một cái nền tảng mà không chỉ có người dùng mà có những cái bạn gọi là những nhà sáng tạo nội dung nữa, thì bên Khôi sẽ ngày càng nhiều hơn hỗ trợ họ theo khía cạnh là có công cụ và những giải pháp mới. Thì sắp tới bên Khôi sẽ có launch một cái sản phẩm rất là mới và sẽ rất là quan trọng cho những cái nhà sáng tạo nội dung. Thì hy vọng là sắp tới cũng đang rất là mong sẽ thấy Ruby sử dụng sản phẩm đấy á. Thì Khôi sẽ chia sẻ cái đó sau. Chắc chắn rồi ạ. Chắc chắn là Vietcetera sẽ rất là quan tâm đến sản phẩm đó. Ngoài ra thì ở khía cạnh và doanh nghiệp thì bên Khôi sẽ continue và vẫn tập trung rất là nhiều trong câu chuyện là giúp doanh nghiệp phục hồi và phát triển nhanh hơn trước đại dịch. Cô nghĩ là cái đó rất là quan trọng, và cô đi vào chi tiết như sau. Nghĩa là cái việc hôm nay mình làm về chuyện nông thôn là một cái bức tranh rất là lớn, nghĩa là làm sao để giúp người doanh nghiệp phát triển kinh doanh, tìm thêm khách hàng mới. Đó là mục tiêu đầu tiên, và nông thôn là một cái phần đầu trong nguyên cái dự án này. Phần thứ hai là bên Khôi sẽ giúp cho doanh nghiệp phát triển kinh doanh theo cái khía cạnh là có thể bán được hàng tốt hơn thông qua những cái công cụ mà Facebook cung cấp. Cho tất cả những nhóm doanh nghiệp vừa, nhỏ và lớn đều có những cái cơ hội như vậy. Như cô nói đó, mình có live shopping, mình có việc là tiếp cận thông qua những kênh tin nhắn chẳng hạn. Thì đó là những cái mà bên Khôi sẽ continue hỗ trợ cho cộng đồng doanh nghiệp nhiều hơn. Và cái cuối cùng mà đối với Khôi thực sự là cái quan trọng nhất cho cái sự phát triển bền vững ấy, đó chính là làm sao giúp cho các doanh nghiệp, những cái bạn doanh nhân cũng như là những cộng đồng đang làm kinh doanh ấy, có một cái nhìn gọi là cập nhật nhất về những cái xu hướng mới, các xu hướng về digital transformation mọi người đang nói đó. Nghĩa là và quan trọng nhất là, tại vì Khôi nghĩ là cái việc thay đổi transformation thì bắt đầu ở con người. Thì đó, bản thân con người phải là người biết được những cái thông tin này và chọn những cái gì quan trọng nhất với mình để đi trên cái con thuyền mà chuyển đổi số này. Thì bên Khôi sẽ làm việc nhiều hơn với những cái cộng đồng khác nhau như doanh nghiệp này, những cái hiệp hội hay là những cái tổ chức media như Vietcetera chẳng hạn, để mình có thể chia sẻ thêm những thông tin về thị trường, những cái công cụ mới để giúp cho mọi người cùng nhau đồng hành phát triển kinh doanh. Và rất là mong là trong năm nay là mình có thể cùng đồng hành với cả nước để có thể phát triển cái thị trường Việt Nam mạnh hơn và trở thành một cái ngôi sao sáng trong cái khu vực. Cảm ơn anh Khôi đã chia sẻ tầm nhìn của Facebook. Đấy là những cái tham vọng cũng như là những kế hoạch rất là lớn. Và Ruby cảm thấy là rất là may mắn khi được sống trong một thời đại mà chúng ta có nhiều cơ hội để phát triển bản thân, phát triển kinh doanh, tiếp cận những cơ hội mới, và rất là nhiều những cơ hội như vậy được tạo ra bởi Facebook. Thì cảm ơn đội ngũ của Facebook đã làm việc rất là hăng say vất vả trong thời gian vừa qua. Hy vọng là thời gian tới thì sẽ có cơ hội được gặp anh Khôi ở Việt Nam sau khi biên giới mở cửa và mời anh Khôi một ly cà phê thật là ngon. Cảm ơn anh Khôi đã dành thời gian chương trình và hẹn gặp lại anh. Cảm ơn Ruby rất là nhiều. Rất là mong được gặp Ruby ở Việt Nam vào một ngày gần nhất ạ. Các bạn có thể nghe bản đầy đủ của podcast này tại playlist Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt trên kênh Spotify và Apple Podcast. Đừng quên nhấn subscribe các kênh của Vietcetera để nghe thêm về câu chuyện của những nhà đổi mới. Cảm ơn nhà tài trợ GeoHealth đã đồng hành cùng chúng tôi trong series này. GeoHealth là một trong những nhà đầu tư đổi mới sáng tạo đáng chú ý nhất trong lĩnh vực công nghệ cũng như chăm sóc sức khỏe tại Đông Nam Á. Để biết thêm thông tin, bạn có thể cài đặt ứng dụng GeoHealth trên điện thoại. Ứng dụng hiện đã có mặt trên App Store và Google Play. Hơn thế nữa, bạn cũng có thể tham quan trụ sở phòng khám thông minh của GeoHealth tại M Plaza Sài Gòn để trực tiếp trải nghiệm các dịch vụ cao cấp nơi đây.